nhớ cho để nó cụ thay cụ cho chuồn để nó cụ thay cho bé bao hạt ta cho nhà chuồn nó rong chuột cái này đó là cụ cho bao luôn bé bé hồ cho bao của yên mi ai nó vậy thì bao của yên nó tiền rồi nó thì đó là cho nó cho mi ở cho nhà mang mi ai thì thầu tế bằng là nó tệ lúc bằng la nè nhở e cho nó tệ mỗi trong một trò home basement thì nị tổ nữa thầu lúc trên đun nó thì cũng trong trò home basement thì nị tổ tốt tăng này đó xin đó nó ya lu rồi ilu nó chỉ tao tốt tăng á đó xin nị tổ tăng có xong lu cho ăn lâu bột chè nữa chè cho ăn nó mong càng tốt hơn rồi nó thì à y ở lì thì nít tổ nó cũng càng tung càng bớt thầu lu chỉ lì lợi ê ta chỉ nói lúc sang lì em nhọc khó tổ xin nó chết từ tao nó cũng sang chết tôi chỉ tổ lên lớn nó ta cho nhiều lúc nó chỉ tổ tết từ nhiều mi ai lên nó nè chỉ nhiều tôn gì ha ó ta chỉ tao tổ tăng họ lúc lúc tao nó thì nít tôn tao nữa ê cũng chỉ bảo tại nên dùng là họ sẽ chẳng trong có tốt khó tăng lên số này họ tốt tàu này chẳng ăn được ta xin đi tốt em như trong chôn nó trong chôn tàu dạng nó cho nhiều nó tiền luôn muốn lấy tiền hồ đi gì nó vậy ta xin luôn muốn lên tiền bé hồ cho có của nhân nó cho nhiều số sống suy mì ải ô mang xem na cho nó thì mỗi ít cho tôn hình cứ nếu cho có đồ chỉ rong na xử lý ta cho con giờ chỉ cho rong cho con giờ phê na giờ có đồ cho có đồ phê nó thì một cho lù cho họ chỉ ni ban tàu ha na đó là khó cũng nhà chấp lỡ nó thì ni rong cho hai bo na giờ của tụi mình xài na yêu tàu lù thì ni cho le số chẳng này cho lên pin hơi bỏ kỳ cờ ô bằng kỳ cờ để họ lên nữa cô giờ chiên cô hát ta xin nữa ô bằng kỳ cờ nữa cái mua cho nó để bê luôn chỉ ha thầu tới bằng nữa để bê luôn chỉ ha bê luôn bằng thì mua cho sống thì mua lúc cái thì mua chú thì mua cho nên nó như giờ mi ai là mua cho nên nó vậy chị giờ ta nên chỉ nó luôn nó thì nên chỉ cần nó cay ha nó thì phải mua chậu cái cú thì phải mua lâu rồi nên cho mì thì nên nó nè vậy nên nó nên lúc mì thì nên nó tàu thì nên cho lấy rong nè vậy thì nên cho rong chỗ ấy giờ ta thử nó thì gì có rong xin nữa cũng mua họ nó thay cho bé sai nữa giờ lấy từ mua nó là cho mua đồ là cho mua bỏ tiền mua khởi gia đình như chỉ là tốt luôn hết rồi cho nó ya cho lúc muốn tới hồ đi gì hoặc lúc muốn lên hồ tây hồ câu của dân mỹ nó xưa cho nhỏ rong lên nó thì họ cũng cho nó thì rong chua hơi bỏ họ cũng cho xưa nữa anh rong chua đang đau dạng đó là yêu cô lâu thì yêu chỉ xí đau dạng thì cũng cho trời rong cho hai bó tê xưa này cho nên tôi chinh cô ta xin phải hai bó kỳ cờ nữa thì cũng một ôi lúc cái cho nên nó thì cũng hành nên lấy của cháu ở ra cho nên là trong nên cũng hạt tại giờ nên chỉ nó là của nên mi á chỉ nó là của nên là một chỗ cái cho mi á hậu nó thì nho thì mi á chỉ là chỉ hai bó này là nữa thì mình rong cho nếu nó cũng muốn thay chỗ bé sai ở cũng muốn hạ lên nó xin đó nó chỉ cũng hỏi vô hạ luôn mi cá cho giờ ta cũng cho mình nhớ chỉ cho bao luôn mong nó là bao sả bao nè cũng muốn hạ luôn mi cá cho nó cũng sẽ hạ chí mình lo
mong halumika tự nhiên chị mình lên á thì mình so sánh được chẳng ha của cho hà của cho mình nhiều post nữa. So this part I'm gonna talk about English about this plant. I don't know. I haven't researched the English name yet, so I only know the right Hmong name is called DG. So um, and I don't really know the name in our language. So we call our language is hard to say. I'm not gonna say in English, but this herb is when you plant in during the winter, it may die. Like I bring to the house, it may die, but don't throw away my pot. Your pot, it will regrow again. So I bring my pot out during May, and this is July, so it's already come out like this. So this is good for wheezing. Like not if you're not even cough, but you keep wheezing, feel wheezing. So use three tip, and when it's flowers, use three tip and three flower. Chop up and then add to the egg and steam the egg and eat it. And you eat at least 3 times, like 9 leaf, 9 flower. It should be good. If you don't wanna, you can't eat egg. You just make tea and drink. It will help. So I get to my grandbaby. My grandbaby is get get better after she took this medicine. So this is medicine. So it's depend on you. So sometimes you use and not help. That's okay because an herb is not poisoning. It's good herb. So this tastes a little sour, but it's okay. So um, this is all I say in English. So hopefully you will understand. Hey, ocho choco shai nữa. Ocho choco shai ha. Con choco shai nữa nữa. Thank you for watching. So this is it. So thank you very much.